bà ơi. Khu đất mà cháu mua ở đây đấy. À, vâng. Đẹp. Đẹp không bà? Đẹp. Mảnh đất này cháu ưng ý lắm bà. Vâng. Này đẹp mà. Vâng. Từ nay thì bà cháu mình thoải mái mà trồng đây bà. Vâng. Bây giờ cháu tính là bà cháu mình sẽ lên cái đám ở trên cùng kia trước bà. Mình sẽ cải tạo từ trên xuống. Mình làm dần thôi mà. Đám chính là dần ở phía trên kia này là rau, quả đấy rồi. Cháu đang tính là bây giờ mình sẽ gảy cái cỏ này bà, xong mình đốt. Đốt xong mình mới cuốc để nên luống để mình mới trồng cấy. Vâng. Cái đất này cháu nghĩ là cuốc cũng dễ thôi. Vâng. Những mảnh đất này khá là rộng bà. Vâng. Cũng vì thế thì cháu mới quyết định lấy bà. Bà ơi, bà ngồi đây nghỉ nhá, để cháu đi làm việc. Cháu để cháu cày cái cỏ này. Bà đi với cháu chỉ theo cháu, hôm nay cháu đưa bà đi xem đất thôi, bà không phải làm đâu, bà cứ ngồi đây nhé. Vâng. Ơi, bà không phải làm đâu, bà cứ ngồi nghỉ đi.
Vâng luôn. Bà có mệt không bà? À. Bằng luôn đi. Cái đất này chắc đánh núi chắc cũng dễ thôi bà nhỉ? Tôi nhìn thấy nó tơi tơi này. Đất tơi thì Bà ơi, bà ngồi đây nghỉ ngơi nhá. Cháu đi đánh núi. Bà cứ ngồi đây nghỉ ngơi nhá. Bà để cháu lên nuống cho bà nhặt rác cũng được. Không có sao không?
Bà ơi, cũng muộn rồi, hai bà cháu mình về thôi nhỉ bà nhỉ? Vâng. Chắc là cuốc cứ để đấy thôi bà. Ừ. Xong mai mình lại ra làm tiếp. Ở đấy bỏ đấy cũng được bà. Đi, bà cháu mình về thôi. Về bà cháu mình về nấu cơm ăn. Cũng muộn. Ôi bà ơi, trên này có búi rau kìa. Ừ. Bà đi đợi cháu nhá, để cháu đi hái rau nhá. Vâng. Bà đứng ở đây thôi, nương cái chỗ này dốc lắm. Ừ. Khang ơi, đi cẩn thận nhá, dốc lắm. Về đây bà ơi. Bữa rau rừng ngon. Rau này ăn ngon lắm rồi. Ừ. Đây là ăn ngon lắm. Bà ơi, bà thấy đói chưa? Mình về mình nấu cơm ăn. Bữa rau này ngon. Rau này cái rau này nó không phải chỗ đất nào nó cũng mọc đâu, nhưng mà nó phải tốt đúng không?
Đi, cứ đi mít.
cháu nấu cho. Làm nước. Thế cái gia vị cháu để ở đây này bà này. Vâng. Đấy, bà cứ để đấy cho cháu. Bà ra bàn ngồi đi, đợi cháu một tí là cháu xong bây giờ đấy. Ơi, cơm cơ mà. Đợi cháu chút nhé. Đi lấy cơm đi. Miu ơi, Miu. Miu, ăn cơm đi Miu.
chưa bà? Nhìn cơm lên nhiều bà nhỉ? Mày đi cuốc đất mệt trọng đói lắm rồi. Bà ơi, cơm của bà đấy, bà cơm đi. Nó không muốn ăn. Vâng. Vâng, em ăn cơm nhé. Thế bà ơi. Ăn thử thế nào, thế nào. Cái bàn khá lớn. Làm thế này có vừa miệng bà không? Bán có thấy ngon không? Ngon lắm. Ừ. Ngon bà nhỉ? Ngon. Vâng. Làm rau này xem. Rau này cũng ngon mà. Ngon. Cách đây khoảng mấy tháng ấy, cháu cũng đi thu hoạch cái loại quả của rau này và Vâng. cháu cũng đem ra chợ bán nên là người ta rất là thích. Ừ. Người ta thích ăn. Cái loại rau này thì ăn được cả lá và cả quả ấy. Vâng. Lá này quả cũng ngon mà. Vâng. Bà ơi, cháu cảm ơn bà nhá. Hôm nay bà đã vất vả đi hộ cháu cả buổi sáng rồi. Bà làm được mà. Đấy, hôm nay bà mệt rồi, bà ăn nhiều vào nhá. Ừ. Nhưng bà khá lớn. Cái rau này là ăn nó còn ngọt không bà nhỉ? Ừ. Ăn ngon. Bà ăn đi bà. Đấy, bà đưa bác về đây trông thấy nó vào bữa cơm đi. Bà ơi, hôm nay đi cuốc miếng đất vừa mua ấy, cháu thấy đất rất là tơi xốp. Chắc chắn là dòng hoa màu sẽ tốt bà ạ. Tốt được. Vâng. Ừ. Cái đất này đường hoa màu tốt. Vâng. Mình cuốc cảm thấy nó rất là tơi xốp ấy. Vâng. Cái đấy mà nếu mà vụ đông ấy thì mình trồng khoai tây thì chắc chắn là sẽ rất là nhiều củ. Nhưng mà bây giờ nó mà vụ xuân rồi nên là chắc không kịp được. Ừ. Mình sẽ trồng loại cây trồng khác thôi. Vâng. Đây bà đi làm theo cháu mà có thấy mệt không? Không bình thường. Bà gắp thịt ăn này bà. Thịt mình làm ăn kiểu này nó không bị chán đấy. Đó, bà ăn nhiều cơm rồi nhá. Vâng. Bà ăn nhiều cơm vào nó mới khỏe. Bác ơi.